Lịch sử cho thấy một mẫu hình lặp lại, nơi nhiều siêu cường khác nhau đã suy tàn theo những bước đi rất giống nhau. Và ngay bây giờ vào năm 2025, Hoa Kỳ đang đi theo khuôn mẫu đó theo từng giai đoạn, từng quyết định. Gần giống như chúng ta đang đọc từ cùng một kịch bản đã từng dẫn đến thảm họa trước đây. Năm 1590, Tây Ban Nha là đế chế giàu có nhất trên trái đất. Họ kiểm soát nguồn cung bạc mới lớn nhất thế giới, đủ để chi phối hệ thống tiền tệ châu Âu trong nhiều thập kỷ. Quân đội của họ thống trị châu Âu. Tiền tệ của họ được chấp nhận ở khắp mọi nơi. Trong chưa đầy một thế kỷ, Tây Ban Nha từ siêu cường suy thoái thành một cường quốc thứ yếu. Năm 1914, Anh cai trị đế chế lớn nhất trong lịch sử loài người. Mặt trời không bao giờ lặn trên lãnh thổ nước Anh. Đồng bảng Anh là đồng tiền dự trữ toàn cầu. Trong vòng 40 năm, đế chế đã biến mất. Đồng tiền sụp đổ. Họ trở thành đối tác cấp dưới của Mỹ. Năm 1991, Liên Xô là siêu cường khác. Vũ khí hạt nhân ảnh hưởng toàn cầu, vệ tinh trải rộng trên toàn cầu. Nó không còn tồn tại sau 900 ngày, không phải từ chiến tranh, từ sự sụp đổ kinh tế. 3 siêu cường, 3 lần sụp đổ hoàn toàn. Tất cả đều diễn ra theo cùng một trình tự. Và đây là điều sẽ khiến bạn khiếp sợ. Nhiều dấu hiệu cho thấy Hoa Kỳ đã đi đến khoảng 5 trong 7 giai đoạn. Chúng tôi không tiếp cận mô hình, chúng ta đang ở sâu bên trong nó. Đây là câu chuyện về việc các đế chế lụi tàn như thế nào, tại sao họ luôn nghĩ mình khác biệt, và tại sao toán học nói rằng chúng ta là người tiếp theo. Và nó đang diễn ra nhanh hơn bất cứ ai muốn thừa nhận. Trước khi đi qua mô hình này, bạn cần hiểu sự sụp đổ của đế chế thực sự trông như thế nào. Không có trong sách giáo khoa, trong thực tế. Nó có ý nghĩa gì khi một siêu cường chết? Sự sụp đổ của đế quốc không bắt đầu bằng cuộc xâm lược hay thất bại quân sự. Nó bắt đầu với sự kiệt quệ về kinh tế, đế chế vượt quá khả năng tự duy trì của nó. Căn cứ quân sự ở 150 quốc gia, chiến tranh trên nhiều mặt trận, lời hứa không thể giữ, nợ không thể trả. Lúc đầu, sự suy giảm là vô hình. Tiền tệ vẫn hoạt động, quân đội vẫn thắng trận, chính phủ vẫn hứa hẹn, nhưng bên dưới bề mặt, nền móng đang bị nứt. Nguồn lực được phân bổ sai, năng lực sản xuất bị thu hẹp. Sự ra đi tốt nhất và tươi sáng nhất. Sau đó là sự tăng tốc. Đồng minh bắt đầu phòng ngừa rủi ro. Kẻ thù kiểm tra ranh giới. Các đối tác thương mại tìm kiếm giải pháp thay thế. Tình trạng đồng tiền dự trữ bị xói mòn. Và đột nhiên những lợi thế khiến bạn trở nên mạnh mẽ lại trở thành điểm yếu. Tiền tệ của bạn từng được mọi người yêu cầu sẽ tràn về nhà. Quân đội của bạn lan rộng khắp thế giới, trở nên không bền vững. Những lời hứa của bạn từng được đảm bảo bằng sức mạnh sẽ trở thành những lời nói trống rỗng. Đó không phải là lý thuyết. Đó là điều đã xảy ra với Tây Ban Nha, Anh và Liên Xô. Và điều đó xảy ra bởi vì họ đã đưa ra những quyết định giống hệt như những quyết định mà chúng tôi đang đưa ra hiện nay. Họ tin rằng quyền lực của họ là vĩnh viễn. Họ đã mở rộng quá mức về mặt quân sự. Họ đã phá giá đồng tiền của họ. Và họ từ chối chấp nhận thực tế cho đến khi sự sụp đổ đang diễn ra. Chúng ta hãy xem nó thực sự đã xảy ra 3 lần theo cùng một cách như thế nào. Hãy bắt đầu với đế chế toàn cầu đầu tiên, Tây Ban Nha, những năm 1500 đến 1600. Đây là bản thiết kế ban đầu. Sau khi Columbus phát hiện ra châu Mỹ vào năm 1492, Tây Ban Nha đã trở thành cường quốc thực sự đầu tiên trên thế giới. Họ đã chinh phục đế chế Aztec và Inca, giành quyền kiểm soát những mỏ vàng và bạc giàu có nhất từng được phát hiện. Đến năm 1550, các nước Tây Ban Nha đã mang về hàng trăm tấn bạc mỗi năm, và như vậy cho đến những năm 1600, Tây Ban Nha kiểm soát nguồn cung tiền của châu Âu. Đồng riel của Tây Ban Nha là đồng tiền dự trữ toàn cầu. Mọi người đều muốn bạc Tây Ban Nha, và đây là nơi mô hình bắt đầu với một quốc gia kiểm soát tiền của thế giới, và tin rằng điều đó khiến họ trở nên bất khả chiến bại. Vua Philip II trị vì từ năm 1556 đến năm 1598, có nhiều tiền hơn bất kỳ vị vua nào trong lịch sử, và ông đã tiêu số tiền đó vào đế chế. Giai đoạn 1, mở rộng quân sự quá mức. Tây Ban Nha đã tiến hành các cuộc chiến tranh khắp nơi, đồng thời chống lại đế chế Ottoman ở Địa Trung Hải, chống lại Pháp và Ý, chống lại quân nổi dậy Tin lành ở Hà Lan, chống lại Hải quân Anh, chiến tranh ở Philippines, chiến tranh ở châu Mỹ. Đến năm 1580, Tây Ban Nha đã có quân đội cam kết ở 4 châu lục. Chi phí thật đáng kinh ngạc. Một nửa doanh thu của Tây Ban Nha là dành cho quân đội, và vẫn chưa đủ. Giai đoạn thứ 2, tranh chấp tiền tệ. Vương miện Tây Ban Nha không thể thanh toán các hóa đơn chỉ bằng thuế. Vì vậy, họ đã làm điều mà mọi đế chế thất bại đều làm. Họ đã phá giá tiền tệ. Lượng bạc khổng lồ đổ vào nền kinh tế đã gây ra lạm phát kéo dài, trong khi chi tiêu quân sự vượt xa khả năng thu thuế. Hệ quả là các khoản nợ chồng chất và những lần vỡ nợ liên tiếp của chính quyền hoàng gia. Mệnh giá vẫn giữ nguyên, nhưng giá trị thực giảm mạnh. Lạm phát làm xói mòn sức mua, trong khi các khoản nợ quốc gia ngày càng không thể kiểm soát. Các thương gia đã ngừng chấp nhận chúng theo mệnh giá. Lạm phát bùng nổ. Giai đoạn 3, vòng xoáy nợ nần. Tây Ban Nha liên tục vay mượn từ các chủ ngân hàng Ý, từ các chủ ngân hàng Đức, từ bất kỳ ai cho vay. Đến năm 1557, chưa đầy 20 năm, dưới triều đại của Philip, Tây Ban Nha tuyên bố phá sản.
họ vỡ nợ, tái cơ cấu và tiếp tục vay mượn. Họ lại tuyên bố phá sản vào năm 1560, lần nữa vào năm 1575, lần nữa vào năm 1596, 4 vụ phá sản trong 40 năm, lần nào họ cũng hứa cải cách. Mỗi lần như vậy họ lại quay lại với việc vay mượn và chi tiêu. Giai đoạn 4, mất năng lực sản xuất. Đây là điều mọi người không hiểu về sự sụp đổ của Tây Ban Nha. Họ có tất cả vàng bạc trên thế giới nhưng điều đó đã hủy hoại họ. Bởi vì khi bạn có số tiền không giới hạn, bạn sẽ ngừng sản xuất. Tại sao phải trồng thực phẩm khi bạn có thể nhập khẩu? Tại sao lại đóng tàu khi bạn có thể mua chúng? Tại sao phải đổi mới khi bạn chỉ có thể chi tiêu? Giới quý tộc Tây Ban Nha coi công việc ở dưới họ. Sản xuất suy giảm, nông nghiệp trì trệ. Tất cả của cải đều đổ vào việc nhập khẩu hàng hóa từ các nước khác. Vàng và bạc từ châu Mỹ được chuyển thẳng trở lại để mua rượu vang Pháp, lụa Ý, hàng hóa Hà Lan. Tây Ban Nha đã trở thành một ống dẫn, của cải chảy qua họ nhưng chẳng có thứ nào ở lại. Đến năm 1600, Tây Ban Nha hầu như không sản xuất được gì. Họ hoàn toàn phụ thuộc vào hàng nhập khẩu, hoàn toàn phụ thuộc vào bạc để chi trả mọi thứ. Và khi các mỏ bạc bắt đầu cạn kiệt, sản lượng sụt giảm, toàn bộ hệ thống sống sụp đổ. Giai đoạn 5, sự suy thoái xã hội. Với nền kinh tế suy thoái, tội phạm bùng nổ. Người ăn xin tràn ngập đường phố Madrid. Những công dân chăm chỉ đã chọn di cư. Những bộ óc thiên tài thì chỉ có ở Pháp, Anh và Hà Lan. Các quốc gia đang xây dựng, sáng tạo và phát triển. Tây Ban Nha chỉ còn lại các quan chức, binh lính và linh mục. Không ai tạo ra của cải, mọi người đều tiêu thụ nó. Đến năm 1640, Tây Ban Nha mất Bồ Đào Nha. Đến năm 1650, họ mất Hà Lan, lãnh thổ giàu có nhất của họ. Đến năm 1700, đế quốc Tây Ban Nha chỉ còn là một cái vỏ. Vẫn còn lớn trên giấy tờ, nhưng đã chết về mặt kinh tế. Họ đã từ siêu cường thế giới trở thành cường quốc thứ yếu trong vòng chưa đầy một thế kỷ và không bao giờ hồi phục được. Tây Ban Nha ngày nay là một quốc gia khu vực châu Âu, dễ chịu, có văn hóa, nhưng không phù hợp trên trường thế giới. Hậu duệ của những kẻ chinh phục là một địa điểm du lịch. Đó là sự sụp đổ của đế quốc. Hãy nhảy về phía trước 300 năm. Nước Anh những năm 1900, đế chế nơi mặt trời không bao giờ lặn. Vào thời kỳ đỉnh cao, Anh kiểm soát 25% diện tích đất liền trên thế giới, 400 triệu người. Đồng bảng Anh là đồng tiền dự trữ toàn cầu. Mọi hợp đồng thương mại lớn đều được tính bằng bảng Anh. Mọi ngân hàng trung ương đều nắm giữ trái phiếu của Anh. London từng là trung tâm tài chính của thế giới. Và cũng giống như Tây Ban Nha 300 năm trước, họ tin rằng nó là vĩnh viễn. Nhưng họ đã làm theo khuôn mẫu đó rồi. Giai đoạn 1, mở rộng quân sự quá mức. Đến năm 1900, Anh đã triển khai quân sự khắp nơi, Ấn Độ, Châu Phi, Trung Đông, Trung Quốc, Thái Bình Dương, Caribe. Họ phải bảo vệ lãnh thổ trên 6 lục địa, chi phí rất lớn. Và khi Thế chiến thứ nhất bắt đầu vào năm 1914, nước Anh phải đối mặt với một sự lựa chọn. Hãy giữ thái độ trung lập và để châu Âu tự hủy diệt, hoặc nhảy vào đế chế để giành chiến thắng. Họ đã chọn chiến đấu. Chiến tranh thế giới thứ nhất khiến nước Anh thiệt hại hơn 40 tỷ đô la. Đó là 1.000 tỷ đô la tiền ngày nay. Họ vay mượn từ mọi người, chủ yếu là từ Hoa Kỳ. Đến năm 1918, Anh nợ Mỹ hàng tỷ đô la. Chủ nợ đã trở thành con nợ, nhưng họ đã thắng cuộc chiến. Họ đã giữ được đế chế. Họ nghĩ rằng họ có thể xây dựng lại. Họ đã sai. Giai đoạn thứ 2, tranh chấp tiền tệ. Đồng bảng Anh lẽ ra phải được đảm bảo bằng vàng, nhưng chiến tranh đã làm cạn kiệt nguồn dự trữ vàng của Anh. Họ đã vận chuyển vàng tới Mỹ để mua vũ khí, thực phẩm, vật tư. Đến năm 1920, dự trữ vàng của Anh chỉ bằng một nửa so với năm 1914. Nhưng họ vẫn cố gắng duy trì giá trị của đồng bảng Anh. Họ quay trở lại chế độ bản vị vàng ở mức trước chiến tranh vào năm 1925. Vấn đề là đồng bảng Anh đã được định giá quá cao. Hàng xuất khẩu của Anh trở nên quá đắt đỏ. Sản xuất suy giảm, tỷ lệ thất nghiệp tăng và chính phủ phải giữ lãi suất cao để bảo vệ đồng tiền. Điều này đã phá hủy nền kinh tế trong nước. Đến năm 1931, họ không thể giữ được nữa. Nước Anh từ bỏ chế độ bản vị vàng. Đồng bảng Anh mất 25% giá trị trong thời gian rất ngắn. Đồng tiền dự trữ toàn cầu vừa thừa nhận không thể giữ lời hứa. Giai đoạn 3, vòng xoáy nợ nần. Nước Anh chưa bao giờ thu hồi được khoản nợ trong Thế chiến thứ nhất. Và rồi Thế chiến thứ hai bắt đầu. Thêm 120 tỷ đô chi phí. Vay mượn nhiều hơn từ Mỹ. Đến năm 1945, Anh nợ Mỹ và Canada hơn 30 tỷ đô so với toàn bộ GDP của Anh. Cuộc chiến đã thắng, nhưng đế chế đã kết thúc. Họ không thể bảo vệ nó nữa, không thể mua được, không thể duy trì nó. Giai đoạn 4, mất đế chế. Năm 1947, Anh từ bỏ Ấn Độ, viên ngọc quý và nguồn của cải trong 200 năm. Trong 20 năm tiếp theo, họ mất tất cả. Châu Phi, Trung Đông, Đông Nam Á, Caribe. Đến năm 1970, đế quốc Anh chỉ tồn tại trong sử sách. Giai đoạn 5, tiền tệ sụp đổ. Đồng bảng Anh tiếp tục giảm. Trong suốt thế kỷ 20, đồng bảng Anh đã mất phần lớn giá trị so với đô la, đánh dấu sự chấm dứt vai trò tiền tệ toàn cầu. Đến năm 1950 là 2,8 đô la. Đến năm 1970 là 2,4 đô la. Đến năm 1980, hai bảng Anh là 1,8 đô la. Ngày nay, đồng tiền dự trữ toàn cầu đã trở thành tiền tệ khu vực.
Anh cố gắng duy trì vị trí giả vờ, ghế thường trực trong Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, vũ khí hạt nhân, mối quan hệ đặc biệt với Mỹ. Nhưng mọi người đều biết sự thật. Họ từng là một cường quốc, một bảo tàng về những gì từng vĩ đại. Đế chế đã biến mất và nó không bao giờ quay trở lại. Bây giờ chúng ta hãy nhìn vào ví dụ gần đây nhất, Liên Xô, 1945 đến năm 1991. Sau Thế chiến thứ hai, Liên Xô nổi lên như một siêu cường. Vũ khí hạt nhân, sự kiểm soát quân sự quy mô lớn ở Đông Âu, các vệ tinh trong không gian và họ tin rằng chúng là tương lai. Chủ nghĩa cộng sản sẽ chôn vùi chủ nghĩa tư bản. Mô hình Liên Xô sẽ chiếm ưu thế. Trong 40 năm, họ đã cạnh tranh với Mỹ, sánh ngang với chúng ta về mặt quân sự, chế tạo nhiều xe tăng hơn, nhiều tên lửa hơn, nhiều binh lính hơn. Nhưng bên dưới bề mặt, nền kinh tế đang chết dần. Giai đoạn 1, mở rộng quân sự quá mức. Liên Xô chi 15% GDP trở lên cho quân đội. Đó là gấp 3 lần những gì nước Mỹ đã chi tiêu. Họ phải phù hợp với công nghệ Mỹ, tầm với của Mỹ, các liên minh của Mỹ, nhưng nền kinh tế của họ chỉ bằng một phần nhỏ so với quy mô ở Afghanistan, ủng hộ Cuba, ủng hộ Syria, Việt Nam, Triều Tiên, Angola, Ethiopia. Ở mọi nơi, Mỹ có ảnh hưởng họ đều phải chống lại. Chi phí không bền vững. Giai đoạn thứ hai, kinh tế trì trệ. Nền kinh tế Liên Xô ngừng phát triển vào những năm 1970. Doanh thu từ dầu giúp họ tồn tại nhưng không có gì khác có tác dụng. Các nhà máy sản xuất bỏ hoang, các trang trại điều hiu, công nghệ đã tụt lại phía sau hàng thập kỷ. Đến những năm 1980, Liên Xô đã nhập khẩu ngũ cốc. Một quốc gia có đất nông nghiệp tốt nhất trên trái đất không thể tự nuôi sống mình. Tại sao? Bởi vì kế hoạch hóa tập trung không hiệu quả, bởi vì sự đổi mới chết dưới sự kiểm soát, bởi vì không ai sản xuất khi không có động lực. Giai đoạn thứ ba, khủng hoảng tài chính và mất khả năng thanh toán quốc tế. Đồng rúp không phải tiền tệ có khả năng thanh toán quốc tế. Nó không thể được trao đổi quốc tế. Ngay cả công dân Liên Xô cũng không tin tưởng vào điều đó. Họ sử dụng đô la khi họ có thể kiếm được chúng. Chính phủ phải mua hàng hóa nước ngoài bằng vàng và dầu vì không ai muốn đồng rúp. Đến năm 1985, giá dầu giảm. Dự trữ vàng của Liên Xô ngày càng cạn kiệt. Họ đã hết tiền thật. Giai đoạn 4, mất đế chế. Năm 1989, bức tường Berlin sụp đổ. Đông Âu rời đi. Ba Lan, Hungary, Tiệp Khắc, Romania, Đông Đức biến mất trong một năm. Các vệ tinh mang lại chiều sâu chiến lược cho Liên Xô đã biến mất. Chính phủ Liên Xô không thể ngăn chặn được. Họ đã phá sản. Giai đoạn 5, sụp đổ hoàn toàn. Ngày 26 tháng 12 năm 1991, Liên Xô không còn tồn tại. 900 ngày kể từ khi bức tường Berlin tan rã hoàn toàn. Không có chiến tranh, không có xâm lược, chỉ có sự sụp đổ về kinh tế. Quân đội không thể được trả lương, chính phủ không thể hoạt động, đồng rúp trở nên vô giá trị. Một siêu cường với 30.000 vũ khí hạt nhân sụp đổ vì thất bại kinh tế nội bộ. Mô hình này lại diễn ra. Mở rộng quá mức, thất bại tiền tệ, nợ nần, mất đế chế, sụp đổ. Và đây là những gì sẽ giúp bạn tỉnh táo. Hoa Kỳ đang đi theo mô hình tương tự. Từng giai đoạn 1, hãy để tôi chỉ cho bạn giai đoạn 1. Mở rộng quân sự quá mức, Hoa Kỳ duy trì hàng trăm căn cứ và điểm hiện diện quân sự trên toàn cầu, với lực lượng hoạt động hoặc luân phiên tại hơn 100 quốc gia. Chúng tôi có quân đội hiện diện quân sự dưới nhiều hình thức tại hơn 100 quốc gia. Chúng tôi cam kết bảo vệ châu Âu thông qua NATO, bảo vệ Nhật Bản, Hàn Quốc, Philippines, chiến đấu ở Trung Đông, chống lại Trung Quốc, chống lại Nga. Ngân sách quân sự của chúng ta là 850 tỷ đô la hàng năm, nhiều hơn 10 quốc gia tiếp theo cộng lại. Và nó không đủ. Chúng tôi đang bị căng mỏng, thiết bị lỗi thời, tuyển dụng đang giảm, và chúng ta có những cam kết không thể thực hiện được. Nếu Trung Quốc xâm chiếm Đài Loan, nếu Nga tiến vào lãnh thổ NATO, nếu Iran đóng cửa Vịnh Ba Tư, chúng ta không thể đáp trả tất cả cùng một lúc. Đã bị mở rộng quá mức, giống như Tây Ban Nha, giống như Anh, giống như Liên Xô. Giai đoạn thứ hai, tranh chấp tiền tệ. Năm 1971, Nixon đóng cửa sổ vàng. Đồng đô la đã trở thành tiền tệ pháp định thuần túy. Kể từ năm 2000, cung tiền đã tăng 400%. Kể từ năm 2020, chúng ta đã in hơn 6.000 tỷ. Đồng đô la đã mất phần lớn sức mua kể từ năm 1971. Chúng tôi không trộn lẫn đồng với tiền bạc. Chúng tôi chỉ in giấy không giới hạn. Cơ chế là khác nhau, kết quả là như nhau. Kiểm tra độ suy giảm. Giai đoạn 3, vòng xoáy nợ nần. Hoa Kỳ nợ 36.000 tỷ, đó là 120% GDP. Chỉ riêng các khoản thanh toán lãi vay đã đạt gần 1.000 tỷ đô la mỗi năm. Chúng ta đang chi nhiều hơn cho lợi ích hơn là cho quốc phòng. Chúng tôi bị thâm hụt hàng năm 1,8 nghìn tỷ vào năm 2024 trong một nền kinh tế đang phát triển. Trong thời bình, chúng ta đi vay để trả lãi cho khoản vay trước. Đó là định nghĩa của vòng xoáy nợ. Tây Ban Nha vỡ nợ 4 lần. Nước Anh vay mượn cho đến khi sụp đổ. Liên Xô hết tiền. Chúng ta đang đi trên cùng một con đường. Giai đoạn 4, mất năng lực sản xuất. Nước Mỹ không còn làm ra nhiều thứ nữa. Chúng ta thiết kế, cấp vốn, tiêu dùng, nhưng chúng ta không sản xuất. Cơ sở sản xuất của chúng tôi đã bị rút ruột. Gửi hàng đi Trung Quốc, Mexico, Việt Nam. Chúng ta nhập khẩu nhiều hơn 800 tỷ đô so với xuất khẩu hàng năm.
Chúng tôi phụ thuộc vào chuỗi cung ứng nước ngoài về mọi thứ, y học, điện tử, thép, thậm chí cả linh kiện quân sự. Giống như Tây Ban Nha trở nên phụ thuộc vào nhập khẩu trong khi bạc chảy ra ngoài, chúng ta phụ thuộc vào nhập khẩu trong khi đô la chảy ra ngoài. Và cũng giống như Tây Ban Nha, khi tiền ngừng chảy, chúng tôi gặp rắc rối. Giai đoạn 5, sự suy thoái xã hội. Niềm tin vào các tổ chức đang ở mức thấp nhất mọi thời đại. Tội phạm đang gia tăng. Tình trạng vô gia cư đang bùng nổ. Sử dụng ma túy quá liều giết chết 100.000 người Mỹ mỗi năm. Những người tốt nhất và sáng giá nhất đang rời đi. Tỷ lệ sinh đang sụp đổ. Rối loạn chức năng chính trị là hoàn toàn. Chúng tôi không thể đồng ý về bất cứ điều gì. Không thể sửa chữa bất cứ điều gì. Không thể xây dựng bất cứ điều gì. Dấu hiệu suy tàn ở khắp mọi nơi. Nhưng ai cũng giả vờ như không sao cả. Nó không ổn. Chúng ta đang ở giai đoạn 5/7. Liên Xô đã tiến tới giai đoạn thứ 5 trước khi sụp đổ hoàn toàn. Nước Anh cũng vậy. Tây Ban Nha tồn tại lâu hơn, nhưng mô hình thì giống nhau. Chúng ta chưa đi đến cuối cùng, nhưng chúng ta đã đi sâu vào trình tự. Giai đoạn 6 là mất trạng thái tiền dự trữ. Đó là khi các đồng minh bắt đầu đa dạng hóa, khi giao dịch chuyển sang các loại tiền tệ khác, khi đồng đô la tràn về quê hương vì không ai cần giữ nó nữa. Chúng ta đang nhìn thấy những dấu hiệu sớm. Các quốc gia đang phát triển các lựa chọn thay thế. Các ngân hàng trung ương mua vàng. Trung Quốc và Nga giao dịch bằng đồng nhân dân tệ và đồng rúp. Ả Rập Saudi chấp nhận đồng nhân dân tệ cho dầu. Các vết nứt đang hình thành. Giai đoạn 7 là sụp đổ, không suy giảm dần dần, nó diễn ra đột ngột. Liên Xô từ siêu cường trở thành không tồn tại trong 900 ngày. Nước Anh mất đế chế sau 20 năm. Tây Ban Nha mất nhiều thời gian hơn, nhưng kết quả là như nhau. Khi đồng tiền dự trữ thất bại, khi khoản nợ trở nên không thể trả được, khi quân đội không thể tài trợ, nó sẽ không suy giảm một cách dễ dàng. Nó sụp đổ một cách nhanh chóng và tàn nhẫn. Và tất cả những người nghĩ rằng điều đó không thể xảy ra ở đây đều học được bài học giống như mọi đế chế đều học. Nó có thể, và nó làm được. 3 đế chế đã theo mô hình này: Tây Ban Nha, Anh, Liên Xô. Mỗi người đều tin rằng họ là những người đặc biệt. Mỗi người đều tin rằng họ khác nhau. Mỗi người đều tin rằng các quy tắc không áp dụng cho họ. Vâng, lần nào họ cũng sai. Hiện tại chúng ta đang tự nói với mình những lời nói dối tương tự. Chúng tôi khác nhau. Chúng tôi có công nghệ. Chúng ta có đồng đô la. Chúng tôi là người Mỹ. Nhưng mô hình không quan tâm đến chủ nghĩa ngoại lệ. Mô hình này mang tính toán học. Bạn không thể chi tiêu vượt quá khả năng của mình mãi mãi. Bạn không thể duy trì đế chế nếu không có năng lực sản xuất. Bạn không thể hạ giá đồng tiền của mình mà không gây ra hậu quả. Lịch sử cho thấy, khi một quốc gia đã đi qua các giai đoạn đầu, xác suất tiến vào những giai đoạn tiếp theo tăng lên đáng kể. Xác suất đảo chiều ngày càng thấp, câu hỏi duy nhất là thời gian. Có lẽ chúng ta có 10 năm, có thể là 5 năm, có thể ít hơn. Nhưng mô hình cho thấy sự sụp đổ đang đến. Và khi nó đến, nó sẽ không chậm, nó sẽ đột ngột. Một cuộc khủng hoảng tiền tệ gây ra một cuộc khủng hoảng nợ, gây ra một cuộc khủng hoảng chính trị. Qua một đêm, siêu cường trở thành một câu chuyện cảnh giác. Đồng tiền dự trữ trở thành đồng tiền khu vực. Đế chế trở thành ký ức 3 lần nó đã xảy ra trước đó. Mẫu này cho biết, chúng ta là người tiếp theo. Kể từ năm 2020, chúng tôi đã tăng tốc ở mọi giai đoạn. In thêm tiền, tăng thêm nợ, gia hạn cam kết quân sự, sản xuất cạn kiệt, xã hội rạn nứt. Chúng ta không còn đi trên con đường đó nữa. Chúng tôi đang chạy nhanh xuống nó. Và kết thúc có thể nhìn thấy nếu bạn biết mô hình. Có lẽ chúng ta sẽ tìm được lối thoát. Có lẽ Mỹ có thể làm được điều mà Tây Ban Nha, Anh và Liên Xô không làm được. Có lẽ chúng ta sẽ cải cách, xây dựng lại, khôi phục. Có lẽ lần này thực sự khác. Nhưng mô hình lại nói khác. Toán học nói khác. Và lịch sử vốn đã chứng kiến các đế chế chết đi chết lại theo cùng một cách, nói rằng chúng ta sắp học được bài học một cách khó khăn. Nếu điều này giúp bạn mở rộng tầm mắt về vị trí thực sự của chúng ta trong trình tự, hãy đăng ký, vì khi chúng ta đạt đến giai đoạn 6 và 7, bạn sẽ muốn hiểu điều gì đã xảy ra và tại sao. Câu trả lời sẽ không ẩn giấu trong tương lai. Chúng được viết trong quá khứ, và tôi sẽ chỉ cho bạn nơi để tìm.